xe nòng bật đạn nha mấy bạn. Các bạn cùng xem mình làm nha mấy bạn. Vuông nha mấy bạn, chế và đạn luôn nha. Giờ bắt đầu mình tiền khâu và đạn nha mấy bạn. Phụ tùng bây giờ bắt đầu mình ráp nha, cầm nha các bạn, cầm chữ C này. Rồi bắt đầu mình ráp nha, mình hàn lại cho các bạn xem nha.
lại mà đạn nó xoay là nó nhẹ nha các bạn, xe nó không có chợt đi đâu hết nha các bạn, còn nhiều khi làm cái thấy nó chợt đi các bạn. Video đây mình cũng xin kết thúc nha các bạn. Rồi thấy hay cho một like, một chia sẻ, một bình luận nha, nhớ đăng ký theo dõi mình thường xuyên nha. Chào tạm biệt các bạn, bye bye.